Các bé ơi, hôm nay chúng ta sẽ học đánh vần chữ sờ ghép với các nguyên âm kết hợp với các dấu thanh nhé. Chúng ta có chữ sờ, sờ, sờ ô sô, sô, sờ ô sô, sô. Sờ, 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 a, sờ a sa, sờ, o, sờ o sa, sờ, o, sờ o so, sờ, ơ, sờ ơ sơ, sờ, e, sờ e xe, sờ e, sờ e xe, sờ y, sờ y xi, sờ u, sờ u su, sờ ư, sờ ư sư, sờ a sa, sờ a sa sắc xá, sờ a sa huyền xà, sờ a sa hỏi xả, sờ a sa ngã xã, sờ a sa nặng xạ, sờ o so, sờ o so sắc xó, sờ o so huyền sò, sờ o so hỏi xỏ, sờ o so ngã sõ, sờ o so nặng sọ, sờ ô sô, sờ ô sô sắc số, sờ ô sô huyền sổ, sờ ô sô hỏi sổ, sờ ô sô ngã sổ, sờ ô sô nặng sổ, sờ ơ sơ, sờ ơ sơ sắc sớ, sờ ơ sơ huyền sờ, sờ ơ sơ hỏi sở, sờ ơ sơ ngã sỡ, sờ ơ sơ nặng sợ, sờ e xe, sờ e xe sắc xé, sờ e xe huyền xè, sờ e xe hỏi xẻ, sờ e xe ngã xẻ, sờ e xe nặng xẻ, sờ e xe, sờ e xe sắc xế, sờ e xe huyền xề, sờ e xe hỏi xẻ, sờ e xe ngã xẻ, sờ e xe nặng xẻ, sờ y si, sờ y si sắc xí, sờ y si huyền xì, sờ y si hỏi xì, sờ y si ngã xĩ, sờ y si nặng xị, sờ u su, sờ u su sắc xú, sờ u su huyền xù, sờ u su hỏi xù, sờ u su ngã sũ, sờ u su nặng sụ, sờ ư sư, sờ ư sư sắc xứ, sờ ư sư huyền xử, sờ ư sư hỏi xử, sờ ư sư ngã xứ, sờ ư sư nặng sự. Các bé đọc trơn. Sa, xá, xà, xả, xã, xạ, so, xó, xò, xỏ, xõ, xọ, xô, số,
Sô. Sổ. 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 Sơ. Sớ. Sờ. Sờ. Sỡ. Sợ. Xe. Xé. Xè. Xẻ. Sẽ. Sẽ. Xê. Xế. Xê. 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 Xí. Xí. Xì. Xì. Xĩ. Xị. Xô. Xú. Xù. Xù. Xũ. Xụ. Sư. Sứ. Sử. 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 Sự.